Ôi, đây á, đây á. Em tới đây có đó thì chết. Anh thích nào nào. Nào. Cái đó đi học hả? Đi học. Cái này để đóng lại á. Cái này có ấy không? Cái này bọc không? Cái này bọc. Cái này có bọc không? Chắc phải bọc cho thấy ruồi ấy nhiều lắm. Bọc đi. Cái ruồi xanh này rất nhiều. Sóng gió khi em biết không bao giờ em nói cao nào đâu thôi em đừng đi nữa anh đang về phố mây hoa với qua cơn mây dài đau đớn rất được cố nhân sâu trong một người phải bây giờ còn cũng không người mà một bài quyền khi đã rơi xong rồi mỗi lời Em luôn như vậy. Đó đâu. Em đâu mà còn thương tranh hay sao đó cuối cùng quá cái còn con này khỏi lớp 3 để cái đồ để lắm. Thế là cái đồ hết tao. Đâu tập về đâu rồi, tập về đâu rồi? Đâu rồi, tập về đâu rồi? Tập về thì phải cho những giỏ nào rất thì nào. Thế nào thì không đi trường á. Còn cùng vì đó là thế giới thánh đôi tình tình mới
em nắm hết được lời và nói. Cái đó vô lại em vô đây. Cái này là cái đồ trơn hả em? Đừng có cắn ơn em qua đây. Yeah, khoan chỗ này không à? Ra đây, ra đây. Khi bước người thân sống lên đầu. Để không bác cái, để không bác cái. Lại bác cái. Lấy cái đĩa đâu ngay đĩa đây nè, cái đĩa đấy. Hả? Thôi đâu rồi. Lấy cái này mà đóng xôi này, đóng dạ vâng. Dầu lên trên tay. Rồi, ít thôi. Lấy cà bông nè. Cắt lên trên coi á. Lấy cà bông. Quên đấy. Ai ngồi ghế kìa. Chưa ăn mà đi. Chỉ muốn đến đây biết thấy em. Vì ngày hôm nay em vui rồi phá tan ánh sáng thế nào còn người đã làm là thế giới không phải niềm vui vì em nhớ đến giờ đây ta mất vô người. Tiếp theo đưa leo trò đây hả? Leo cho đây châu chăm có không? Hả? Có đâu châu chăm gì cho trên? Có bác ạ. Đó, gọi tất cả. Đây á, đây á. Anh thích nào đó. Nào. Thấy bao đi học hả? Đúng vào. Cái này để đóng ấy á. Cái này có ấy không? Cái này bọc không? Cái này bọc. Cái này có bọc không? Cái này bọc. Chắc phải bọc cái thế ruồi ấy nhiều lắm. Bọc vào đi. Cái ruồi xanh này rất nhiều. Cho một chơi để trong ấy. Không buồn giấu cho thời gian biết anh quên lại từng nhớ một ngày không cho phép em để phải Phải không đại ca? Bác ơi. Được không? Mấy tháng này thêm nữa tôi thấy thế nào hả? Có mà vẫn đang làm quanh quanh. Tôi chẳng có làm con nhiều. chỉ có chân tình vì yêu anh giờ đây anh còn đang trốn ai nhưng vì anh chẳng hề ôi ai không cho Không đủ ngay, ở trên đá chưa? Đá. Không nghe được là nói gì luôn á. Cảm ơn. Nó nghe nó để anh sáng tôi đá tao mới bỏ. Xin lắm ạ. Chào nhá. Cùng nghe được nhá. Chung mừng.
còn đang trong những đi vẫn trong đời chạy chung lớn anh vẫn chỉ Quang có xuống không? có đằng số một loạt Sài Gòn không rồi là đừng mong có thương gì mong đi khóc phòng để cho chúng biết là giỏi nhờ. Vâng, quý vị thân mến, và ngay lúc này về phía tổ chức để phục vụ tất cả quý vị và bom mặt cái nào cái gì tổ chức sự kiện Lâm Gia Phát, ban nhạc Trần Vạn cùng với gia đình của bé xin được gửi đến tất cả quý vị đã và đang hiện diện trong buổi trưa hôm nay lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân thương, trân trọng và nồng nhiệt nhất. Đã thêm một thành viên mới và hôm nay niềm vui đó lại được nhân đôi. Năm 2025 thì gia đình anh chị tổ chức bữa tiệc tân gia ngôi nhà mới cũng như bữa tiệc thôi nồi cho bé, và đặc biệt trong buổi trưa hôm nay xin hiện diện tất cả quý vị đó là một món quà vô cùng tất cả quý vị có một buổi tiệc thật là ngon miệng và tràn đầy hạnh phúc. Và ngay bây giờ thì chúng tôi không để tất cả quý vị phải chờ đợi thêm phút nào nữa. Ngay lúc này xin mời tất cả quý vị chúng ta hướng ánh nhìn của mình về trung tâm sân khấu để chào đón. Xin mời anh chị cùng trở về trung tâm sân khấu ngay lúc này. Đó chính là gia đình anh Quý và chị Trang. Và một lần nữa xin được gửi đến tất cả quý vị lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân thương, trân trọng và nồng nhiệt nhất. Nay thì gia đình của anh Quý chị Trang rất là vui vì gia đình anh chị đã có cho mình một căn nhà mơ ước, thêm một thành viên mới đó là bé Diệu Linh. Và hôm nay gia đình anh chị tổ chức bữa tiệc rất vui được đồng hành cùng với tất cả quý vị trong buổi trưa hôm nay. Và giờ đây thì thay cho lời cảm ơn gửi đến tất cả quý vị thì xin được cái đồng kính mời anh Quý là đại diện cho gia đình có lời chia sẻ. Xin được trân trọng kính mời anh. xe mình chết rồi, đã vào đây đi ráp rồi nhưng mà đô mạnh hơn. Vâng quý vị thân mến, hồi nãy thì anh nói rằng anh rất là tự tin phát biểu, nhưng bây giờ chắc có lẽ là niềm vui, niềm hạnh phúc được nhân đôi, cho nên bây giờ anh rất là run mà anh không biết nói gì nữa. Thì xin được thay mặt cho gia đình một lần nữa cho phép MC xin được thay mặt cho bé cũng như gia đình xin được cảm ơn đến tất cả quý vị. Hôm nay đã không quản ngày được xa xôi, một chút thời gian mình tới chung vui cùng gia đình gửi tới cho bé những lời chúc tốt đẹp. Và chắc lẽ ngay bây giờ thì xin mời tất cả quý vị một lần nữa hãy có ngôi nhà mới và chúc mừng cho bé Diệu Linh happy birthday. Nhất cho bé Diệu Linh được tổ chức tại gia đình trong một trưa hôm nay. Và đây xin mời ba mẹ và bé cùng tiến đến thắp cánh buổi thơ đúng thức thắp nến cho bé, xin mời. Vâng quý vị thân mến, ngay lúc này chúng ta được chứng kiến những ngọn nến lung linh đang rực sáng và như thường lệ bé phía trước ngọn nến và nói lên điều của mình. Nhưng mà đây là sinh nhật lần đầu tiên cũng như bé đang còn nhỏ, bé chưa nói lên điều của mình. Và chúng ta cầu chúc cho bé luôn luôn mạnh khỏe, ăn nhiều chóng lớn. Ông bà ta thường nói trẻ em hôm nay thế giới ngày mai. Và chúng ta cầu chúc cho bé sau này là con ngoan trò giỏi cho gia đình. Và giờ đây hưởng giây phút sinh nhật lần thứ nhất cho bé cũng như là chúc mừng tân gia ngôi nhà mới của gia đình anh chị. Thì cho phép chúng tôi được trân trọng kính mời toàn thể quý vị, ai dùng bia thì uống bia, ai dùng nước ngọt thì uống nước ngọt. Chúng ta hãy nâng ly thật cao và hô thật to để chúc mừng cho gia đình anh chị được không ạ? Quý vị sẵn sàng chưa? 1, 2, 3, 2, 3.
lại chúc mừng sinh nhật. Sing for your birthday. 1, 2, 3, we blow. Vâng, vậy thì những ngọn nến lung linh đã được thổi và chúng ta cũng cầu chúc những gì tốt đẹp nhất trong cuộc sống cho đến với bé Diệu Linh. Và trên đây xin mời ba mẹ và bé cùng tay trong tay khấn phần bánh ngọt ngào cho bé. Xin mời. Phút này lúc này đó là ba mẹ và bé đang tay trong tay khấn phần bánh ngọt ngào cho bé, và người ta từng ví rằng cha mẹ ơn sâu tựa đất trời, nuôi con lau nhọc chẳng đầy vơi, mở vòng tay lớn ôm con nhỏ, dìu dắt con đi suốt đời. Vâng, mặc dù phía trước còn điều gian nan vất vả nhưng ba mẹ vẫn luôn dành cho con những gì tốt đẹp nhất trong cuộc sống. Nơi đây mọi người bên nhau ta hát mừng. Vâng, quý vị thân mến, hôm nay là ngày vui trọng đại của gia đình và bữa tiệc sinh nhật cho bé Diệu Linh. Thì một món quà đặc biệt mà bà ngoại muốn dành tặng cho bé. Và giờ đây xin mời món quà đến từ bà ngoại. Xin mời bà ngoại ạ. And we'll all sing for your birthday. Và quý vị hãy dành cho bà ngoại một tràng vỗ tay thật lớn được không quý vị ơi? Blow out the candles. Và xin được đỡ lời cho bé Diệu Linh cũng như là gia đình xin được cảm ơn món quà rất đặc biệt đến từ ngoại rất là nhiều. Và chúc cho ngoại thật nhiều sức khỏe, luôn an lành hạnh phúc trong cuộc sống. Đón khách cho anh cái. Ba đứng ở đây. Nghe đây. Come on. Vâng, ở nhà mình có ai muốn có món quà dành tặng cho bé nữa không ạ? Hôm nay nữa xin được thay mặt cho ban tổ chức xin được chúc gia đình anh chị thật nhiều sức khỏe, luôn an lành hạnh phúc trong cuộc sống. Vậy đây xin mời gia đình anh chị mến một lần nữa xin được thay mặt cho trung tâm tổ chức sự kiện Lâm Gia Phát đến từ Trảng Bom là Đồng Nai rất là cảm ơn đến gia đình đã luôn yêu thương đồng hành cùng với chúng tôi trong buổi trưa hôm nay. Với phần 2 của ngày hôm nay đó là chương trình giao lưu âm nhạc, và ngay lúc này nếu quý vị mến âm nhạc hãy đăng ký vào của chúng tôi những món quà âm nhạc thật hay. Quý vị có thể lì xì cho anh Tony Thành một tràng vỗ tay thật lớn được không quý vị ơi? Vui quá, vui quá. Xin cảm ơn một lần nữa. Sao vậy kéo bà Luân lên làm gì đấy?